Bạn có lẽ nghĩ rằng chỉ trong các bộ phim điện ảnh mới xảy ra chuyện mọi người tụ tập ăn uống, mà không hề biết rằng chủ nhà đang nấu nướng và chiêu đãi bằng thịt người. Bạn cũng có thể nghĩ rằng chỉ những kẻ thông minh kiệt xuất như Hannibal lại thấu hiểu tâm lý con người mới có thể liên tục ngoài vòng pháp luật. Nhưng trên thực tế, đối với một số đứa con cưng của địa ngục, ngay cả khi trí tuệ của hắn không hề kiệt xuất và luôn nằm trong tầm ngắm của cảnh sát, hắn vẫn có thể dựa vào việc liên tục nhiều năm không ngừng gây ra những vụ án đặc biệt nghiêm trọng. Được mệnh danh là đồ tể thành Great Falls, là kẻ ấu dâm ăn thịt người Nathaniel Barjona, ngày 6 tháng 2 năm 1996, tại thành phố Great Falls, một cảnh sát hình sự kỳ cựu tên là Bill Belowski đã nhận được một nhiệm vụ vô cùng gian khổ, đó là với tư cách thám tử trưởng, chịu trách nhiệm điều tra một cậu bé tên là Jack Ramsey, vụ mất tích của cậu bé 10 tuổi. Jack là một cậu bé lương thiện, cởi mở và tràn đầy sức sống. Vài tháng trước mới cùng em trai của mình chuyển đến thành phố này cùng người mẹ Rachel. Là một người mẹ đơn thân, Rachel đã vô cùng vất vả làm hai công việc mới vừa vặn đủ nuôi sống bản thân và hai đứa con trai. May mắn thay, cậu con trai Jack là một người rất biết nghĩ. Cậu giúp mẹ gánh vác việc nhà, chăm sóc em trai. Tính cách hoạt bát cũng giúp Jack nhanh chóng hòa nhập với trường học, kết giao được những người bạn mới. Ngay vào lúc gia đình nhỏ không trọn vẹn này, nhưng vui vẻ và hạnh phúc, thấy trước mắt cuộc sống ngày càng tốt lên, thì vận rủi lại đột ngột giáng xuống. Sáng ngày hôm đó, Jack vẫn như thường lệ, bước lên con đường đi đến trường. Trong đó, buộc phải đi qua một đoạn ngõ nhỏ, thưa thớt người qua lại. Tuyến đường này Jack trước đó đã đi qua rất nhiều lần, nhưng hôm nay cậu lại biến mất như một làn khói trong con ngõ nhỏ này. Sau khi nhận được báo cáo, cảnh sát vô cùng coi trọng, vì mọi dấu vết cho thấy sự mất tích của Jack không đơn thuần là một đứa trẻ nghịch ngợm trốn học, mà rất có thể là một hành vi phạm tội. Theo lời của vài nhân chứng vào buổi sáng hôm đó, có một chiếc xe con màu xám tro trong khoảng thời gian xảy ra vụ án đã đỗ ở trong ngõ, cửa xe khép hờ. Còn có người nói nhìn thấy Jack khi đi vào con ngõ nhỏ đó. Một gã đàn ông dáng người cao lớn béo phì bám theo không xa phía sau cậu bé cũng đi vào ngõ. Báo cáo của một hộ dân sống trong ngõ chứng kiến vô cùng đáng lo ngại. Đó là họ nhìn thấy Jack chạy qua cửa sổ nhà họ với vẻ mặt hoảng loạn, dường như đang lẩn trốn sự truy đuổi của ai đó. Nhưng vì lúc đó không nhận thức được tình hình nghiêm trọng đến mức này, nên họ đã không chú ý rốt cuộc là ai đi phía sau cậu bé. May mắn là một nhân chứng khác vào buổi sáng hôm đó là một người đàn ông rất quen thuộc với cư dân xung quanh. Gã khẳng định chắc chắn rằng vào thời điểm Jack mất tích, kẻ bám theo phía sau cậu bé là một gã đàn ông có tên là Nathaniel Barjona. Cái tên Nathaniel này đối với cảnh sát địa phương trong hồ sơ không hề có tiền án tiền sử nào chứng minh gã ta có thể chưa từng phạm tội. Vì vậy lúc đầu rất nhiều cảnh sát tham gia vụ án này đều thiên về hướng sàng lọc những kẻ tội phạm tình dục có tiền án được lưu hồ sơ trong khu vực này. Tuy nhiên, với tư cách là điều tra viên chính của vụ án, Bill đã đẩy danh sách nghi phạm đang đặt trước mặt mình sang một bên, ánh mắt khóa chặt trực tiếp vào gã đàn ông béo phì có tên Nathaniel này. Kinh nghiệm hình sự hàng chục năm bảo ông rằng gã đàn ông này có điểm bất thường. Gã rất nguy hiểm bởi vì đầu tiên Nathaniel Barjona là một cái tên Do Thái điển hình, nhưng gã đàn ông này bất kể là từ đặc điểm ngoại hình hay tác phong làm việc hoàn toàn không có một chút bóng dáng nào của bối cảnh Do Thái. Cho nên đây có thể là một cái tên giả, chứng minh gã có khả năng đang che giấu điều gì đó. Hồ sơ hiển thị gã đàn ông này đã dọn đến sống ở thành phố Great Falls từ 5 năm trước. Vì vậy chưa biết chừng gã có tiền án ở nơi khác. Do năm đó giữa các cơ quan thực thi pháp luật ở các khu vực khác nhau tại Mỹ chưa tiến hành kết nối mạng và chia sẻ thông tin, nên Bill cùng toán cảnh sát dưới quyền đã phải tốn không ít công sức mới điều tra làm rõ được quá khứ của gã đàn ông này. Và khi đọc xong tập hồ sơ dường như đang tỏa ra từ khi đó, Bill có thể khẳng định sự nghi ngờ và hướng điều tra của bản thân là hoàn toàn chính xác, bởi vì gã đàn ông này chính là hiện thân của ác quỷ. Gã này tên thật là David Paul Brown, sinh năm 1957 trong một gia đình lao động ở bang Massachusetts. Từ khi còn nhỏ, hắn đã bộc lộ chứng thèm ăn vô độ không thể kiềm chế. Bất cứ thứ gì ăn được, hắn đều nhét vào miệng một cách vô tội vạ. Ban đêm, hắn còn lợi dụng lúc người lớn đã ngủ say, tự mở cửa tủ lạnh và quét sạch mọi thức ăn bên trong. Chứng cuồng ăn bệnh hoạn này khiến chiều cao và cân nặng của hắn vượt xa những đứa trẻ cùng lứa. Năm 3 tuổi, hắn ngã từ trên xích đu xuống, đầu đập xuống đất và rơi vào hôn mê. Bệnh viện chẩn đoán hắn bị xuất huyết nội sọ.
kèm theo tổn thương não nhẹ. Sau khi vết thương lành lại, hắn bắt đầu bộc lộ nhiều đặc điểm của chứng nhân cách phản xã hội. Ví dụ như tính khí bạo lực, ngược đãi động vật nhỏ và nhiều hành vi khác. Không chỉ dừng lại ở đó, hắn thậm chí vào khoảng 5-6 tuổi đã bộc lộ phản ứng về phương diện tình dục đó đối với những đứa trẻ khác. Điều này khiến cha hắn vô cùng lo lắng, lo sợ con trai sau này sẽ trở thành một kẻ biến thái. Xuất phát từ quan niệm giáo dục đơn thuần nhất của thời kỳ đó, cách tốt nhất mà ông ta có thể nghĩ ra để cứu con trai mình chính là đòn roi. Thế là tuổi thơ của David gần như gắn liền với những trận đòn roi liên miên từ thắt lưng của người cha. Nhưng điều này không có tác dụng gì trong việc thay đổi tính cách vặn vẹo của hắn. Một mặt, điều này có thể là do não bộ của David có tổn thương thực thể, rất khó để điều chỉnh chỉ bằng nỗi đau thể xác đơn thuần. Nhưng nguyên nhân quan trọng hơn, có lẽ đến từ người mẹ Ruth của hắn. Đây là một người có sự bao che và nuông chiều bệnh hoạn đối với con trai mình. Giáo viên trường mẫu giáo và tiểu học đã không dưới một lần trao đổi với bà ta, nói rằng David có những hành vi kỳ quái ở trường, có tật ăn cắp vặt, liên tục tự hủy hoại bản thân và các hành vi khác, khiến các bạn học xung quanh đều hoảng sợ, khuyên bà ta nên nhanh chóng đưa con trai đi khám bác sĩ. Nhưng đối với Ruth mà nói, con trai bà ta làm sao có thể có vấn đề gì được, thằng bé chỉ là dễ bị người khác hiểu lầm mà thôi. Vì vậy, đối với hàng loạt hành vi sai lệch mà David bộc lộ, bà ta đều bao che một cách không có giới hạn, chưa bao giờ trách mắng, chưa bao giờ tìm kiếm sự giúp đỡ từ bên ngoài. Cuối cùng vào năm 1964, một sự việc thực sự gióng lên hồi chuông cảnh báo cho tất cả mọi người đã xảy ra. Khi đó David vừa tròn 7 tuổi, đã dụ dỗ một bé gái 5 tuổi vào tầng hầm của nhà mình. Sau đó hắn lấy ra món quà sinh nhật của mình là một bảng gòi hồn, bắt đầu dùng nó siết chặt cổ cô gái, mưu toan bóp cổ cô đến chết. May mắn là tiếng thét của cô gái đã làm động đến Ruth. Bà lao xuống hầm và cứu cô gái khỏi tay con trai mình. Nhưng đối với bà ta, đây chỉ là một trò đùa quá trớn giữa lũ trẻ với nhau, hoàn toàn không đáng để truy cứu, và cứ thế bỏ qua chuyện này. Năm 1974, David khi đó 16 tuổi. Trong mắt người mẹ Ruth, có lẽ vẫn là một đứa trẻ ngây thơ, nhưng thể hình cao lớn mập mạp do chứng cuồng ăn của hắn đã vượt qua rất nhiều người trưởng thành. Mà bộ não bệnh hoạn cùng khao khát phạm tội bên trong đó, lúc này đã hoàn toàn tiến hóa đến độ chín muồi, hình thành nên phong cách phạm tội đặc trưng của riêng hắn, đó chính là ngụy trang và dụ dỗ. Tháng 7 năm đó, David mặc một chiếc áo khoác cảnh sát, bắt chuyện với hai cậu bé bên lề đường. Hắn lấy ra một bức thư cắt ghép từ các từ ngữ trên tạp chí, nói rằng đó là lệnh điều tra, muốn lừa họ cùng mình đến một nghĩa địa hẻo lánh để phối hợp điều tra, đồng thời nói sẽ trả cho mỗi người $20 tiền thù lao. Cùng một bất ngờ lớn, có lẽ vì là lần đầu tiên thực hiện hành vi phạm tội này, cách cải trang và lời lẽ của David đều chưa thật sự thuyết phục, khiến hai cậu bé cảnh giác. Họ không sập bẫy, ngược lại còn báo cáo với cha mẹ mình. Nếu cha mẹ họ làm cho ra lẽ, thì hoàn toàn có thể khởi tố David với tội danh bắt cóc. Hơn nữa, giả danh cảnh sát cũng là tội nghiêm trọng. Nhưng mẹ của hai cậu bé lại là một người rất lương thiện. Sau khi biết David chỉ mới 16 tuổi, bà đã mủi lòng, không báo cảnh sát, mà chỉ chân thành cảnh báo người mẹ Ruth của David rằng so với hình phạt của pháp luật, điều con trai bà cần hơn là điều trị về mặt tâm lý. Nhưng lời khuyên này chẳng khác nào đàn gảy tai trâu. Dẫu sao trong mắt bà ta, con trai mãi mãi chỉ là một đứa trẻ bị hiểu lầm mà thôi. Thế là rất nhanh sau đó, một nạn nhân khác đã xuất hiện. Năm 1975, David 17 tuổi, bỏ học cấp 3. Một ngày nọ, khi hắn đang mặc bộ cảnh phục giả đi lang thang trên phố, đã bắt cóc một cậu bé tên là O'Connor. May mắn là vụ án này đã được một hộ dân nhìn thấy từ cửa sổ và sau đó báo cảnh sát. Khi cảnh sát lần theo manh mối, lôi David ra khỏi chiếc xe hơi khi gã đang thực hiện hành vi bạo lực. Cậu bé đó đã bị gã đánh đến mức đại tiểu tiện không tự chủ, khắp mặt đầy máu và thoi thóp. Điều đáng kinh ngạc là một kẻ phạm tội bạo lực nghiêm trọng như David, sau khi mẹ gã bảo lãnh rằng sẽ đưa gã rời khỏi địa phương và không gây thêm rắc rối nào nữa, gã chỉ bị kết án treo rồi phóng thích. Sau đó gã được mẹ đưa đến bang Connecticut. Nhưng chỉ vài tháng sau, gã lại tiếp tục ra tay, bắt cóc một cô bé từ bên lề đường. Cô bé này, trong cơn hoảng loạn tột độ, đã bắt đầu co giật và nôn mửa mất kiểm soát. Điều này khiến David hoảng sợ bỏ mặc cô bé bên đường, rồi lái xe bỏ chạy. Nhưng biển số xe của gã đã bị một nhân chứng ghi lại và báo cho cảnh sát. Điều này khiến gã nhanh chóng bị bắt giữ một lần nữa. Lúc này, gã vẫn đang trong thời gian thử thách của vụ án đầu tiên. Theo lý mà nói,
Việc tiếp tục phạm tội lúc này chắc chắn sẽ bị phạt nặng, có khả năng khiến gã phải nhận mức án trên 10 năm tù. Nhưng vì công nghệ thông tin thời đó chưa phát triển, cơ quan tư pháp bang Connecticut cũng không nghiêm túc điều tra xem gã có tiền án ở các bang khác hay không. Vì vậy lần này gã vẫn được xử như người phạm tội lần đầu, chỉ phải ngồi tù hơn nửa năm, rồi được trả tự do vào tháng 5 năm 1976. Điều nực cười là lúc này thời gian án treo của vụ án đầu tiên cũng vừa hết. Gã thậm chí còn nhận được một bức thư từ viên quản chế của vụ án đầu tiên gửi đến. Trong thư toàn là những lời khen ngợi gã không tiếp tục gây rắc rối trong thời gian hưởng án treo và cảm ơn sự hợp tác của gã. Đây quả là một sự châm biếm đỉnh điểm. Sự ngu xuẩn và nhu nhược của cơ quan tư pháp chỉ càng kích thích những kẻ như David tiếp tục phạm tội. Thế là vào ngày 24 tháng 9 năm 1977, gã lại ra tay một lần nữa. Lần này gã dựa vào những mánh khóe lừa gạt được rèn giũa qua nhiều năm phạm tội, lừa thành công hai cậu bé vừa bước ra khỏi rạp chiếu phim, tin rằng gã là một đặc vụ FBI chìm. Sau đó bước lên xe của gã. Sau khi lái xe đến một địa điểm hẻo lánh, David đã lộ ra bộ mặt thật dữ tợn của mình, dùng một khẩu súng đồ chơi khống chế hai cậu bé. Gã còng tay họ lại, rồi bắt đầu hành vi bạo lực của mình. Một cậu bé bị gã kéo ra khỏi xe và ném xuống đất. Gã dùng hết sức bình sinh nhảy lên, rồi dẫm mạnh xuống ngực cậu bé. Lúc này David 20 tuổi đã có cân nặng hơn 140 kg. Sau vài cú dẫm như vậy, cậu bé này lập tức nôn ra máu, rồi bất tỉnh. Nghĩ rằng đối phương chắc chắn đã chết, David liền quay trở lại xe, chở theo đứa trẻ còn lại và rời đi. May mắn thay, cậu bé nằm trên đất lúc đó chỉ bị gãy vài chiếc xương sườn và ngất đi. Không lâu sau, cậu tỉnh lại và chạy đến một nhà dân gần đó để cầu cứu. Dựa trên manh mối do cậu cung cấp, cảnh sát đã nhanh chóng bắt giữ David, giải cứu đứa trẻ còn lại ra khỏi cốp xe ô tô. Địa điểm gây án lần này của hắn lại là bang Massachusetts. Tiền án tiền sự của hắn cuối cùng cũng bị lật lại. Và thế là, lần đầu tiên trong đời, pháp luật đã giáng một đòn nặng nề xuống hắn. Tòa án tuyên phạt hắn mức án từ 18 đến 20 năm tù. Mỉa mai thay, sau khi bị tống vào tù, không còn sự bảo bọc của người mẹ, hay nói cách khác là sự cản trở. David lần đầu tiên trong đời được tiếp nhận điều trị tâm lý. Đối mặt với bác sĩ tâm lý của nhà tù, hắn lần đầu tiên bộc lộ với bác sĩ những ảo tưởng vặn vẹo nhất về bạo lực và dục vọng trong thâm tâm mình. Nhân cách vặn vẹo và đen tối của hắn đã làm bác sĩ hoảng sợ. Người này lập tức chuyển hắn đến một bệnh viện tâm thần, chuyên giáo dục cải tạo và điều trị cho những kẻ phạm tội tình dục biến thái, đồng thời gửi báo cáo cho tòa án, giải thích rằng David sẽ là một mối đe dọa liên tục đối với xã hội, trừ khi vượt qua được cuộc đánh giá tâm lý sau này. Nếu không, hắn không thích hợp để tái hòa nhập xã hội. Tòa án đã chấp nhận báo cáo này, đồng nghĩa với việc David sẽ phải đối mặt với án giam giữ vô thời hạn. Điều này thực chất đối với cả David và xã hội đều được coi là một tín hiệu tốt. Năm 1984, David đã nộp đơn yêu cầu trong tù đổi tên hợp pháp của mình từ David Paul Brown thành Nathaniel Bar Jonah, một cái tên mang đậm màu sắc tôn giáo Do Thái. Theo cách giải thích của chính hắn muốn làm lại cuộc đời và đoạn tuyệt với quá khứ. Tuy nhiên, nhiều phân tích sau đó lại cho rằng mục đích đổi tên của hắn là để sau này dễ dàng che giấu tiền án tiền sự của mình hơn. Năm 1991, người mẹ chu đáo của Nathaniel cuối cùng cũng bắt đầu hành động. Bà ta tìm được hai bác sĩ tâm lý Cơ đốc giáo để trình báo cáo lên tòa án, nói rằng Nathaniel, dưới sự cảm hóa của tôn giáo, cùng quá trình điều trị tâm lý lâu dài, đã cải tà quy chính và không còn là mối đe dọa cho xã hội. Mặc dù phía bác sĩ tâm lý của nhà tù lập tức đưa ra phản đối kịch liệt và nộp báo cáo chứng minh Nathaniel vẫn không ngừng ảo tưởng về việc bắt cóc và giết người. Hắn là một kẻ cực kỳ nguy hiểm. Nhưng thẩm phán vào tháng 7 năm 1991 vẫn chấp thuận đơn xin bảo lĩnh tại ngoại của Nathaniel, phóng thích hắn ra khỏi nhà tù. Đúng là Giang Sơn dễ đổi bản tính khó rời. Chỉ một tháng sau khi được trả tự do, khi Nathaniel đi ngang qua cửa một bưu điện, hắn nhìn thấy một cậu bé ngồi một mình trong chiếc xe đỗ bên đường. Hắn lập tức mở cửa xe và ngồi vào trong, đè cậu bé xuống, rồi dùng trọng lượng 140 kg của mình ngồi sụp lên người nạn nhân. May mắn là mẹ cậu bé sau khi xong việc đã từ bưu điện đi ra. Nhìn thấy cảnh tượng này liền lập tức hét lên và lao tới. Điều này khiến Nathaniel ngay lập tức tháo chạy hỗn loạn. Vì khuôn mặt và vóc dáng của hắn quá dễ nhận dạng, nên không lâu sau đó hắn đã lập tức bị bắt giữ một lần nữa. Theo lý mà nói, tái phạm tội trong thời gian tại ngoại, thứ chờ đợi hắn chỉ có việc bị tống trở lại nhà tù.
tăng thêm hình phạt, thậm chí là số phận tù chung thân. Nhưng lúc này, người mẹ tốt của hắn, Ruth, lại một lần nữa ra tay. Bà ta khóc lóc thảm thiết trước tòa để cầu xin cho con trai, nói rằng sẵn sàng mang đứa con trai hay gây rắc rối này rời khỏi bang Massachusetts vĩnh viễn đến thành phố Great Falls thuộc bang Montana, quê nhà của bà ta. Con trai bà ta sẽ sống dưới sự giám sát của bà, thực sự sẽ không phạm tội nữa. Cuối cùng, tòa án tuyên phạt Nathaniel 2 năm án treo. Hắn lại một lần nữa thoát khỏi sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật. Và điều này cũng đồng nghĩa với việc có thêm nhiều người phải sa vào vũng lầy không lối thoát. Sau đó Nathaniel cùng mẹ chuyển đến thành phố Great Falls, dọn vào ở trong một căn hộ nhỏ 2 tầng. Trong hơn 4 năm sau đó, hắn dường như thực sự không còn xuất hiện trong tầm ngắm của cảnh sát nữa. Nhưng sự thật sau đó đã chứng minh, hắn chẳng qua là đã trở nên xảo quyệt hơn, thủ đoạn phạm tội cũng trở nên kín kẽ hơn mà thôi. Cho đến lần này, hắn bị nhìn thấy xuất hiện tại con hẻm nhỏ, nơi cậu bé Jack mất tích. Lại thêm cuộc điều tra chuyên sâu của đặc vụ Bill Bell-Oski đã vạch trần quá khứ vô cùng tăm tối và tội lỗi của hắn. Không nằm ngoài dự đoán, Nathaniel lập tức trở thành nghi phạm số 1 của cảnh sát. Nhưng khi cảnh sát mang theo những tài liệu này, cùng với lời khai của nhân chứng để xin lệnh khám xét nhà hắn, lại bị thẩm phán từ chối với lý do chứng cứ chưa đủ thuyết phục. Điều này khiến cuộc điều tra rơi vào bế tắc. Nhưng Bill và các sĩ quan cảnh sát thành phố Great Falls không vì thế mà bỏ cuộc. Thay vào đó, họ triển khai hoạt động giám sát lâu dài đối với Nathaniel. Có lẽ đã cảm nhận được ánh mắt của cảnh sát. Trong một khoảng thời gian dài sau đó, hắn biểu hiện ra ngoài một cách đặc biệt thành thật. Cho đến 3 năm sau, có lẽ không thể kiềm chế được thú tính trong lòng thêm nữa, Nathaniel lại tiếp tục hành động. Ngày 13 tháng 12 năm 1999, các sĩ quan cảnh sát vẫn luôn theo dõi Nathaniel, phát hiện hắn mặc một chiếc áo khoác tương tự cảnh Phúc, lảng vảng bên ngoài một trường tiểu học. Đây chính là bước đột phá mà họ đang chờ đợi. Ngay lập tức, vài chiếc xe cảnh sát lao đến, chặn đường Nathaniel. Khám xét trên người hắn, cảnh sát thu giữ một con dao, 2 bình xịt hơi cay, một khẩu súng mô hình và quan trọng nhất là một phù hiệu cảnh sát giả. Đặc vụ Bill lập tức lấy tội danh mạo danh nhân viên cảnh sát và tàng trữ vũ khí giết người bí mật để đệ trình đơn xin khám xét nhà của Nathaniel. Lần này, lệnh khám xét cuối cùng đã được phê duyệt. Mặc dù lý do được đưa ra là tìm kiếm bằng chứng mạo danh cảnh sát khác, nhưng mục đích thực sự của cảnh sát là tìm kiếm manh mối về cậu bé mất tích Jack và bằng chứng về các tội ác khác mà Nathaniel có thể đã phạm phải. Nhà của hắn giống như một bãi rác, chất đầy một lượng lớn tạp vật cùng các loại giấy lộn và tài liệu. Cảnh sát không chỉ thu giữ thêm nhiều vật dụng mạo danh cảnh sát từ nhà hắn như súng điện và phù hiệu cảnh sát, mà còn phát hiện rất nhiều mảnh giấy dán ảnh của các cậu bé. Những bức ảnh đó đều do hắn cắt từ các loại tạp chí và kỷ yếu học sinh của các trường học địa phương rồi ghép lại với nhau. Số lượng ảnh các cậu bé mà hắn thu thập lên đến hàng nghìn bức. Số lượng giấy tờ và tài liệu cảnh sát mang đi từ nhà hắn vượt quá 22.000 trang. Sau khi kiểm tra chi tiết lượng tài liệu khổng lồ này, cảnh sát phát hiện 2 tờ giấy cực kỳ khả nghi. Trên một tờ giấy viết dày đặc tên của hơn 50 cậu bé. Cậu bé bị mất tích. Tên của Jack Ramsey cũng nằm trong số đó. Cảnh sát nhanh chóng xác định đây có khả năng là một danh sách nạn nhân, vì một số cái tên trong đó chính là những đứa trẻ mà Nathaniel từng hãm hại tại các thành phố khác trong những năm trước đó, còn một số là những đứa trẻ chưa rõ danh tính cụ thể hoặc không thể kiểm chứng. Việc Jack xuất hiện trong danh sách này đã chứng minh cậu bé rất có thể đã bị sát hại dưới tay Nathaniel. Sau khi điều tra cụ thể hồ sơ lịch trình của Nathaniel, cảnh sát cũng xác định thêm một bước nữa. Vào ngày Jack mất tích, người mẹ sống cùng hắn đã đến một thành phố khác để dự đám tang người thân, tạo điều kiện cho hắn phạm tội khi ở nhà một mình. Hơn nữa, vào ngày hôm đó và vài ngày sau đó, hắn cũng không đến nơi làm việc của mình. Vì vậy, khả năng hắn bắt cóc trong khoảng thời gian này và sát hại Jack là cực kỳ cao. Vậy thì thi thể của Jack trong thời gian cảnh sát tìm kiếm trên diện rộng khắp thành phố lúc đó đã bị Nathaniel giấu ở nơi nào? Ánh mắt của cảnh sát đổ dồn vào tờ giấy thứ 2. Trên đó các chữ cái được sắp xếp theo một thứ tự bất quy tắc, viết dày đặc đầy cả trang giấy, giống như là một loại thông tin mã hóa nào đó, và viên cảnh sát chịu trách nhiệm giải mã. Sau khi tốn không ít thời gian, cuối cùng cũng tìm ra được thông tin hợp logic từ trong đó, gần như ngay lập tức đã ném nó ra ngoài, bởi vì những từ ngữ được giải mã trên đó là súp hầm thịt người nhỏ, bánh tôm thịt người nhỏ nướng, và những thực đơn khác, khiến người ta phải tái mét mặt mày. Chẳng lẽ hắn đã biến Jack thành? Dựa vào những thông tin này, cảnh sát đã xin được lệnh khám xét thứ 2. Điều này cho phép họ tiến vào nhà của Nathaniel,
tại một nhà kho phía sau căn hộ. Tại đây họ đã phát hiện một con dao bếp lớn, một chiếc thớt đầy vết băm chặt, đã được tẩy rửa nhiều lần bằng nước Zevo, một chiếc máy xay thịt, bên trong có vương lại tóc của con người. Trong các kẽ hở trên sàn nhà kho, cũng phát hiện vết tích nghi là mỡ và máu của con người còn sót lại. Cùng lúc đó, những người sống trong căn hộ này và hàng xóm xung quanh cũng cung cấp cho cảnh sát thêm nhiều manh mối, khiến người ta phải rợn tóc gáy. Đó là trong khoảng thời gian sau khi Jack mất tích, Nathaniel đột nhiên thể hiện sự nhiệt tình vượt mức bình thường với hàng xóm. Hắn chào mời những người dân xung quanh, tổ chức một bữa tiệc ngoài trời. Mời mọi người nếm thử món hamburger thịt nai do hắn tự làm, còn tặng cho một số gia đình có điều kiện kinh tế khó khăn một ít thịt có mùi vị kỳ lạ. Hắn nói đây đều là những thứ do hắn đi săn gần đây, tự tay săn bắn, lột da và cắt nhỏ đóng gói là thịt nai. Nhưng Nathaniel lại không có súng săn, cũng không có giấy phép săn bắn. Thẻ tín dụng của hắn cũng cho thấy hắn không hề mua bất kỳ loại thực phẩm nào trong khoảng thời gian đó. Vậy thì những miếng thịt đó rốt cuộc là cái gì? Hơn nữa, trong khoảng thời gian đó, đường ống nước thải của căn hộ từng bị tắc nghẽn nghiêm trọng, không thể thông nghẹt, nên buộc phải thay mới. Vậy thứ gây tắc nghẽn bên trong đó là gì? Vì 3 năm đã trôi qua, nên những manh mối kinh hoàng này đã không còn cách nào để xác minh cụ thể. Cảnh sát chỉ có thể tiến hành khám xét kỹ lưỡng hơn đối với Gaza đó, thậm chí còn tổ chức đào bới nền đất. Sau đó bọn họ đã phát hiện 26 mảnh xương vụn. Liệu đây có phải là phần thi thể còn lại cuối cùng của Jack? Sau khi tiến hành xét nghiệm DNA, pháp y khẳng định đây chính xác là xương người, nhưng không phải của Jack, vì chúng thuộc về một nam giới gốc Phi, độ tuổi từ 8 đến 18 tuổi. Còn về danh tính và tên họ cụ thể của nạn nhân thì không thể biết được. Đến lúc này, cảnh sát đã hoàn toàn chắc chắn Nathaniel, những năm qua lẩn trốn trong căn hộ này tại thành phố Great Falls, đã lén lút sát hại không biết bao nhiêu người. Tuyệt đối không thể để hắn trở lại xã hội một lần nữa. Tuy nhiên lúc này, chứng cứ trong tay cảnh sát rất rời rạc. Nếu khởi tố hắn với tội danh giết người, thì dù là Jack đang mất tích hay những mảnh xương vụn được phát hiện sau đó, trong thời gian ngắn đều không thể làm rõ. Để hình thành một chuỗi chứng cứ hiệu quả, chẳng lẽ con quái vật kinh hoàng này sẽ sớm, vì không đủ chứng cứ, mà lại được thả về nơi săn mồi của hắn một lần nữa? May mắn là khả năng ứng biến của cảnh sát rất mạnh. Các sĩ quan chịu trách nhiệm phân loại hơn 20.000 trang tài liệu đó đã phát hiện vài bức ảnh Nathaniel chụp chung với vài đứa trẻ tại nhà hắn. Sau khi đối chiếu thì phát hiện những đứa trẻ này cũng là con của các hộ dân khác trong tòa nhà căn hộ này, và tên của chúng cũng được ghi trong danh sách nạn nhân kia. Sau khi điều tra sâu hơn, cảnh sát biết được rằng cả 3 đứa trẻ này ít nhiều đều có khuyết tật về trí tuệ. Chúng có mối quan hệ rất tốt với Nathaniel, vì Nathaniel thường xuyên mặc cảnh phục giả ra vào, còn luôn đổi một chiếc mũ có dòng chữ cảnh sát tư pháp Hoa Kỳ, nên 3 đứa trẻ này thực sự đã coi hắn là chú cảnh sát. Ngày thường Nathaniel sẽ dẫn chúng đi mua vài món quà nhỏ như kem và những thứ tương tự. Phụ huynh của lũ trẻ cũng rất yên tâm, cho chúng tùy ý chạy vào nhà Nathaniel chơi. Thế là cảnh sát bắt đầu tiến hành lấy lời khai của 3 đứa trẻ này. Có thể do hạn chế về trí tuệ và tuổi tác, trong số đó, 2 đứa trẻ nhỏ hơn hoàn toàn không hiểu được những câu hỏi của cảnh sát. Chỉ có đứa trẻ lớn tuổi nhất, đứa trẻ 13 tuổi, sau một hồi ngơ ngác, đã rơi những giọt nước mắt đau đớn. Sau đó kể lại việc Nathaniel trong mấy năm qua, ở trong căn phòng đó, đã âm thầm gây ra những tổn thương không thể tả bằng lời đối với chúng. Năm 2002, Nathaniel vì các tội danh như bắt cóc, tấn công tình dục và tàng trữ vũ khí trái phép đã bị kết án 130 năm tù giam. Nếu mục đích của cảnh sát chỉ là khiến con ác quỷ này biến mất vĩnh viễn khỏi xã hội, thì mục đích của họ đã đạt được. Nhưng điều cảnh sát thành phố Great Falls thực sự muốn vào lúc này là làm sáng tỏ số phận của cậu bé mất tích Jack, đồng thời đòi lại công lý cho cậu ta. Lúc này, sau 3 năm chuẩn bị, các bằng chứng gián tiếp trong tay cảnh sát đã đủ để hình thành một chuỗi chứng cứ mang tính thuyết phục cao. Họ bắt đầu chuẩn bị khởi tố Nathaniel với tội danh giết người. Phía công tố hy vọng dưới áp lực của án tử hình có khả năng phải đối mặt, Nathaniel sẽ lựa chọn nhận tội để đổi lấy một mức án nhẹ hơn. Như vậy, mọi người cuối cùng có thể biết được tung tích của Jack, hoặc ít nhất là có thể tìm thấy thi thể của cậu. Nhưng đúng lúc này, một trở ngại ngoài ý muốn đã xuất hiện. Đó chính là Rachel, mẹ của Jack. Người phụ nữ đáng thương này đã báo cảnh sát ngay thời điểm đầu tiên khi con trai mất tích, sau đó cũng thường xuyên đối diện với truyền thông, kêu gọi những người biết chuyện liên hệ với cảnh sát. Cô ấy luôn tỏ ra vô cùng kiên cường
luôn tin tưởng chắc chắn rằng con trai mình nhất định còn sống. Nhưng theo năm tháng trôi qua, con trai không hề có một chút tin tức nào. Sự kiên cường này dần dần bắt đầu biến chất, trở thành một sự hoang tưởng bệnh hoạn. Cô ta khăng khăng khẳng định con trai mình chắc chắn vẫn còn sống, chỉ là đã thay đổi thân phận, sống ở một nơi khác. Đặc biệt là sau khi gia nhập một tổ chức tôn giáo, nhận được sự chỉ dẫn của một vài người tự xưng là nhà ngoại cảm, cô ta lại càng kiên định tuyên bố con trai hiện đang sống tại Ý. Việc này quả thực rất khó giải quyết. Cảnh sát muốn mở phiên tòa xét xử vụ án Jack bị sát hại, nhưng mẹ của cậu với tư cách là người thân thích ruột thịt gần gũi nhất lại không thừa nhận sự thật là cậu ta đã chết, thì vụ án về cơ bản sẽ không thể thành lập. Vì lý do này, cảnh sát đã phải làm rất nhiều công tác tư tưởng cho Rachel. Cuối cùng cô cũng đồng ý chấp nhận sự thật là con trai mình đã chết, đồng thời đồng ý ra tòa làm chứng. Nhưng ngay trước khi phiên tòa diễn ra, luật sư bào chữa cho Nathaniel đã nắm thấu điểm yếu tâm lý của Rachel, kéo cô về phía phe bào chữa, khiến bên công tố trở tay không kịp, chỉ còn cách vội vàng rút lại bản cáo trạng. Dù vậy, phía cảnh sát không hề muốn từ bỏ tại đây. Sau 8 năm dài dòng dã trải qua các thủ tục pháp lý phiền hà, cuối cùng vào năm 2011, tòa án đã phớt lờ sự phản đối của Rachel, chính thức tuyên bố Jack đã tử vong. Nhưng lúc này mọi chuyện đã quá muộn, bởi vì từ trước đó, vào năm 2008, Nathaniel đã bị lên cơn đau tim đột ngột và chết ngay trong buồng giam của mình. Hưởng thọ 51 tuổi. Cái chết của hắn chắc chắn đã mang mọi bí mật tội ác xuống mồ, đồng thời dập tắt hoàn toàn hy vọng tìm ra sự thật về vụ mất tích của Jack. Nhiều người sau đó đã bày tỏ rằng trong vụ án này, điều đáng lo ngại nhất, ngoài cuốn thực đơn đẫm máu, viết bằng mật mã, và những miếng thịt có mùi kỳ lạ kia, còn có hai người mẹ xuất hiện trong vụ án. Một người là Ruth, mẹ của kẻ thù ác Nathaniel. Bà ta đã nuông chiều con một cách vô lối, che giấu và bảo vệ cho hành vi bạo lực của con trai. Bà ta biết rõ con mình có điểm bất thường, nhưng luôn từ chối thừa nhận sự tàn ác của hắn. Ngay cả khi nạn nhân bị con trai mình xâm hại và gây tổn thương ngay trước mắt, bà ta vẫn lựa chọn nhắm mắt làm ngơ. Bà ta không phải là kẻ cầm dao, nhưng lại là kẻ đồng phạm tồi tệ nhất trong chuỗi vụ án này. Người còn lại là Rachel, mẹ của nạn nhân Jack. Cô không muốn thừa nhận việc con mình đã gặp nạn, không muốn tin rằng sự tăm tối của thế giới này đã vượt ra ngoài luân thường đạo lý. Sự phủ nhận của cô đã khiến cho cáo buộc mang tính quyết định nhất đối với kẻ sát nhân bị hủy bỏ giữa chừng. Sự cố chấp này của cô cuối cùng đã biến thành một bức tường dày kiên cố, cách ly hoàn toàn sự thật ở bên ngoài mãi mãi. Hai người mẹ đều yêu thương con trai mình sâu sắc, nhưng họ cũng đều bị tình yêu đó làm cho mù quáng, cuối cùng để lại cho thế giới một vết sẹo và sự tiếc nuối khôn nguôi. Được rồi, vụ án hôm nay xin phép được khép lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem tới đây. Đừng quên ấn đăng ký và bấm chuông để theo dõi video mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.